Đàm Tùng Vận trông như thế nào khi đóng bộ phim đầu tiên? Những bức ảnh cũ từ 10 năm trước có sự khác biệt rất lớn. Đàm Tùng Vận đã lột xác từ mặt bánh to thành mặt tròn nhỏ. Trong 10 năm qua, kỹ năng diễn xuất và ngoại hình của cô đều được nâng cao. Cô nổi lên như một diễn viên quyền lực với các tác phẩm như Truyền thuyết Chân Hoàn, ngoặc kép chấm. Con đường phát triển của anh là nguồn cảm hứng, truyền cảm hứng cho mọi người kiên trì theo đuổi ước mơ và làm việc chăm chỉ. Đàm Tùng Vận trông như thế nào khi đóng bộ phim đầu tiên? Những bức ảnh cũ từ 10 năm trước có sự khác biệt rất lớn. Câu chuyện đằng sau sự lột xác của Đàm Tùng Vận từ mặt bánh to thành mặt tròn nhỏ. Đàm Tùng Vận, cái tên này đã quen thuộc với những người trong làng giải trí. Bây giờ cô đã ngoài 30 tuổi, khuôn mặt trẻ thơ như bị đông cứng, hơn nữa còn có dấu vết của thời gian. Nhân danh gia đình, tôi đóng vai một học sinh trung học, không hề có cảm giác bất hòa chút nào. Dù đóng vai sinh viên hay người mới vào nghề, anh đều có thể dễ dàng thực hiện công việc. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là dù chơi với ai, anh ấy cũng có thể tạo ra cảm giác CP đầy đủ. Anh ấy chỉ đơn giản là một cỗ máy tình yêu đầu tiên biết đi trên màn ảnh. Nhưng bạn có biết không, Đàm Tùng Vận 10 năm trước không như bây giờ. Một số cư dân mạng gần đây đã chia sẻ những bức ảnh cũ của cô ấy và cư dân mạng đã rất sốc khi nhìn thấy nó. Khi đó, khuôn mặt của Đàm Tùng Vận mũm mĩm, các đường nét trên khuôn mặt vẫn chưa phát triển đầy đủ, đôi mắt là hai mắt, trông rất trẻ. Đàm Tùng Vận đã thay đổi từ mặt bánh to thành mặt tròn nhỏ. Sự thay đổi khuôn mặt này thật đáng kinh ngạc, nếu không có những bức ảnh này hỗ trợ, ai dám tin đây là cùng một người. Trước đây, Đàm Tùng Vận có khuôn mặt bầu bĩnh và tròn trịa, hình tượng mặt bánh, điển hình. Dù hiện tại hình dáng khuôn mặt vẫn tròn nhưng tổng thể khuôn mặt đã trở nên nhỏ nhắn và dễ thương hơn, trở thành khuôn mặt tròn nhỏ. Ngoại hình của cô ấy dường như tăng vọt và ngày càng xinh đẹp. Sống tốt, điểm khởi đầu cho sự nghiệp diễn xuất của anh. Nếu muốn nói về sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận thì phải nhìn lại năm 2006. Năm đó, bộ phim truyền hình Have a Good Life được lặng lẽ ra mắt. Khi đó Đàm Tùng Vận mới bước vào làng giải trí, còn trẻ như nụ chờ nở. Khuôn mặt của cô ấy có hình tròn và đôi mắt hai mí trông rất dịu dàng, giống như cô bé nhà bên. Nhìn lại Đàm Tùng Vận trong khoảng thời gian đó, bạn có cảm thấy đặc biệt tốt với cô ấy không? Cô ấy không trang điểm hay mặc quần áo thời trang, giống như một cô gái giản dị và giản dị. Sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận không hề thuận buồm xuôi gió, nhưng chính sự khởi đầu bình thường này đã khiến sự nghiệp diễn xuất của cô trở nên phi thường. Bắt đầu từ tác phẩm Lifewell, cô đã dùng nỗ lực không ngừng nghỉ và tài năng tuyệt đối của mình để hoạt động ổn định trong làng giải trí, từng bước một và cuối cùng đã có được chỗ đứng vững chắc và nổi lên. Bạn biết đấy, từ năm 2006 đến nay, Đàm Tùng Vận đã từ mặt bánh to, trẻ trung, non nớt trở thành khuôn mặt tròn trịa, dễ thương và ngọt ngào đến nay. Gần 20 năm trôi qua lặng lẽ như thế này, có lẽ chỉ có cô ấy mới biết rõ nhất cô ấy đã trải qua bao nhiêu khó khăn và nỗ lực như thế nào trong khoảng thời gian này. Đằng sau mỗi người thành công đều có một khoảng thời gian khó khăn và những năm tháng phi thường. Đàm Tùng Vận là một tấm gương điển hình. Chỉ cần chúng ta kiên trì theo đuổi ước mơ của mình thì mọi người đều có thể đạt được những điều tuyệt vời. Cũng giống như vai diễn trong Lifewell, Đàm Tùng Vận trong cuộc sống luôn dùng hành động thực tế của mình để diễn giải ý nghĩa thực sự của Lifewell. Vì vậy, khi bạn nhìn thấy mặt tươi sáng của người khác, đừng bao giờ quên rằng họ cũng từng bình thường như bạn và tôi. Truyền thuyết Chân Hoàn, bước ngoặt trong hành trình trở thành ngôi sao. Mặc dù lúc đó Đàm Tùng Vận đã trưởng thành hơn so với thời Lifewell, nhưng so với các cao thủ chiến đấu khác trong cung điện, cô vẫn giống như một con thỏ trắng nhỏ lạc vào bầy sói. Dù vai diễn có vẻ vô hại nhưng kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận đã gây ấn tượng sâu sắc cho khán giả.
Cô đã thể hiện thành công sự ngây thơ và đáng yêu của một con người trong sáng và cao thượng. Cảm giác tự nhiên và tươi mới đó dường như trở nên sống động trên màn ảnh. Khí chất của Đàm Tùng Vận đúng là một người trong sáng và cao thượng, trong ngọt ngào có chút ngây thơ, khiến người ta muốn chăm sóc cô. Sự nổi tiếng của Đàm Tùng Vận có bước chuyển mình lớn nhờ sự thành công của truyền thuyết Chân Hoa. Cô bắt đầu được nhiều người biết đến hơn và ngày càng có nhiều lời mời đóng phim. Có thể nói, bộ phim này khiến con đường trở thành diễn viên quyền lực của Đàm Tùng Vận trở nên rõ ràng hơn. Nhìn lại diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong Trấn Huân Truyền Kỳ, chúng ta sẽ thấy rằng đôi khi tầm quan trọng của cơ hội thực sự không thể thay thế được. Nhưng quan trọng hơn, khi cơ hội đến, bạn đã sẵn sàng chưa? Đàm Tùng Vận rõ ràng đã có sự chuẩn bị đầy đủ. Cải tiến lớn, Đàm Tùng Vận trở nên nổi tiếng trong một lần thất bại với vai diễn như vậy, đồng thời trở thành một người lương thiện mà ai cũng biết. Điều này khiến người ta phải thở dài, cơ hội luôn để lại cho người có chuẩn bị. Kinh nghiệm của Đàm Tùng Vận cho chúng ta biết rằng dù hiện tại đang ở đâu, chúng ta cũng phải kiên trì tiến bộ và nỗ lực hoàn thiện bản thân. Sự nở rộ của sự nghiệp diễn xuất, bạn thấy đấy, Jenga, trẻ trung trong The Best of US, khiến chúng ta hồi tưởng lại những ngày, tháng cấp 3 tươi trẻ và tươi đẹp. Trong bộ phim truyền hình Under the Brocade, nhân vật cung nữ hóm hình và dũng cảm cho chúng ta thấy được một khía cạnh khác của Đàm Tùng Vận. Ngoài vai tan xin mạnh mẽ và độc lập trong Nhân Danh Gia Đình, mỗi nhân vật của anh đều rất thành công. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận có con mắt chọn phim rất tốt. Mỗi tác phẩm của cô đều có tính thời sự hoặc danh tiếng cao. Điều này cho thấy khả năng chọn kịch bản của cô. Không có gì ngạc nhiên khi cô ấy có thể duy trì năng suất và chất lượng cao trong nhiều năm qua. Đàm Tùng Vận là một diễn viên có năng lực. Cô đã trưởng thành từ một cô bé mũm mĩm với khuôn mặt bánh bèo, ngày xưa trở thành một nữ diễn viên có khả năng diễn xuất xuất sắc và ngoại hình đẹp. Giờ đây con đường trưởng thành của cô đã thu hút nhiều sự chú ý. Điều đáng ngưỡng mộ nhất là Đàm Tùng Vận không chỉ dựa vào thực lực tác phẩm để nói lên tiếng nói của mình mà còn dùng chính sức lực của mình để giành được sự công nhận nhất trí trong và ngoài ngành. Vẻ đẹp không phải là yếu tố duy nhất tạo nên thành công của cô, tài năng mới là chìa khóa thành công thực sự của cô. Nhìn con đường trưởng thành của Đàm Tùng Vận có khiến bạn sôi máu không? Trong cuộc sống, bạn phải không ngừng thử thách bản thân để đạt được phiên bản đẹp nhất của chính mình. Kinh nghiệm trưởng thành của Đàm Tùng Vận cho chúng ta biết rằng điểm khởi đầu không quyết định tất cả. Chỉ cần bạn kiên trì với ước mơ và làm việc chăm chỉ, cuối cùng bạn sẽ gặt hái được thành quả trong cuộc sống tuyệt vời của mình. Vì bạn cho rằng mình chỉ là một người bình thường, hãy nghĩ đến Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận ngoài màn ảnh, viết nên một cuộc đời tuyệt vời bằng sự chăm chỉ và kiên trì. Đàm Tùng Vận không chỉ được yêu mến sâu sắc qua những nhân vật cô đóng trên màn ảnh mà cô còn được yêu mến sâu sắc trong cuộc sống đời thường. Bạn thấy đấy, cô ấy có ý thức CP mạnh mẽ với mọi diễn viên nam mà cô ấy hợp tác. Đây không chỉ là kỹ năng diễn xuất mà còn là sự bộc lộ tài năng. Cho dù đó là vướng mắc tình cảm với Yêu Hoài trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà, hay nữ anh hùng dũng cảm và anh hùng thời nhà Minh trong Thục Cầm, hay Tan Xin và Đàm Tùng Vận, những người đã trải qua gian khổ nhưng vẫn luôn tỏa nắng và tự tin. Nhân Danh Gia Đình không có cảm giác bất tuân với từng đối tác, xem luôn rất thỏa mãn. Đàm Tùng Vận thực sự là một luồng gió mới trong toàn bộ làng giải trí. Cô ấy đã không gặp phải bất kỳ scandal nào trong nhiều năm như vậy. Thật sự là hiếm thấy trong làng giải trí nơi nào cũng có tin đồn. Cô đối xử với mọi nghệ sĩ nam với khoảng cách vừa phải, không quá xa cách cũng không gây hiểu lầm. Đàm Tùng Vận giống như một luồng không khí trong lành bao quanh, trong lành và sảng khoái. Trong giới giải trí hiện nay, có thể hòa thuận như cá gặp nước, có được danh tiếng tốt như vậy quả thực là hiếm có. Từ cô gái vặt bánh, mũm mĩm ngày xưa, đến nay cô đã trở thành một diễn viên quyền lực với kỹ năng diễn xuất trên mạng và tính cách xuất sắc. Đàm Tùng Vận đã dùng hành động thực tế của mình để diễn giải ý nghĩa, vừa có đức vừa nghệ thuật.
Bạn nghĩ Đàm Tùng Vận đã làm điều đó như thế nào? Tôi nghĩ, ngoài sự chăm chỉ và kiên trì, ý định ban đầu của cô ấy cũng là mấu chốt. Dù trong công việc hay cuộc sống, cô vẫn luôn giữ vững nét hồn nhiên, yêu đời. Nhìn vào trải nghiệm của Đàm Tùng Vận, bạn có thấy nó đầy cảm hứng không? Trong thời đại nóng nảy ngày nay, thật tuyệt khi có thể kiên định với chính mình và giữ vững ý định ban đầu của mình. Đàm Tùng Vận đã cảnh báo chúng tôi rằng dù ở nơi làm việc hay trong cuộc sống, chúng ta phải là người tuân thủ các nguyên tắc và tuân thủ điểm mấu chốt thì mới có thể tiến xa hơn. Vì vậy, lần tới khi đứng trước sự lựa chọn, bạn có thể suy nghĩ nhiều hơn về câu chuyện của Đàm Tùng Vận. Từ gian khó đến thành công, câu chuyện trưởng thành của Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận cho chúng ta biết qua kinh nghiệm của bản thân rằng những thứ tưởng chừng như là quân bài xấu, thực chất chỉ là chúng chưa được chơi đúng cách. Chỉ cần bạn chịu khó và kiên trì thì không gì là không thể. Đàm Tùng Vận từ một nhân vật nhỏ bé kín đáo trong Have a Good Life trở thành một người ấn tượng và chân thật trong The Legend of Chân Huân, và sau đó là vai diễn trong điều tuyệt vời nhất của chúng ta và lấy danh nghĩa người nhà. Màn trình diễn tuyệt vời, từng bước đi đều đặn và vững vàng. Giờ đây Đàm Tùng Vận đã được nhiều người coi như cô gái bảo bối trong đời. Cô ấy không chỉ có ngoại hình nổi bật mà còn tài năng, không chỉ là một diễn viên xuất sắc mà kỹ năng xã hội của cô ấy cũng vượt xa người thường. Từ khuôn mặt bánh bèo ban đầu cho đến khuôn mặt tròn trịa, dễ thương, ngọt ngào như hiện tại, Đàm Tùng Vận đã trưởng thành và biến đổi từ trong ra ngoài. Làm sao một cô gái như vậy lại không được yêu thích? Chúng ta phải hiểu rằng thành công của Đàm Tùng Vận không phải ngẫu nhiên mà là kết quả của sự chăm chỉ của cô ấy. Qua quá trình trưởng thành của cô, chúng ta đều có thể thấy được sự quyết tâm, đấu tranh và đổ mồ hôi của cô. Cô ấy đã nói với chúng tôi bằng những hành động thiết thực rằng không có con đường tắt nào dẫn đến thành công, chỉ bằng cách thực tế, chúng tôi mới có thể tiến từng bước một và ngày càng tiến gần hơn đến ước mơ của mình. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận đã mang đến cho chúng ta rất nhiều nguồn cảm hứng. Trong thời đại đầy cơ hội và thách thức này, mỗi chúng ta có thể trở thành Đàm Tùng Vận tiếp theo. Bước tiếp theo của Đàm Tùng Vận sẽ là gì? Hãy chờ xem, nhưng dù thế nào đi chăng nữa, tôi tin cô ấy sẽ tiếp tục nỗ lực và tài năng của mình để tỏa sáng rực rỡ hơn nữa trong làng giải trí.